Hi, xin chào mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của tôi. Hôm nay tôi sẽ lái máy bay. Mấy tập trước thì tôi đã thử lái trực thăng rồi, nhưng máy bay thì chưa. Và hôm nay tôi sẽ thử lái xem nó có phê như thế nào. Ok, tôi đang ở trong sân bay. Bây giờ chúng ta sẽ chạy về lên máy bay về thủ tục. Đi thử. Đây là lần đầu tiên tôi đi máy bay đó. Chạy chậm quá. Ôi, chỉ khó chạy đi. Với tốc độ này thì không biết lúc nào mới đến đây. Thẳng lên đây. Thẳng lên đây. Thẳng lên. Đây. Bây giờ sẽ không lái trực thăng nữa. Đây, chiếc kia không phải. Đây, trực thăng cũng không phải. Mình chỉ lái máy bay thôi. Tại vì mình chưa lái máy bay lần nào cả. Đây, chiếc này đây. Sẵn sàng chưa? Cất cánh không thành công. Vâng, chúng ta lái máy bay không thành công rồi. Quá đèn. Lần đầu tiên lái không nên làm mấy. Chúng ta lấy chiếc khác, mình ở sân bay mà sao? Đây, vẫn có trực thăng. Đây, lần này sẽ thành công. Vào. Đùa thôi, cái cất cánh đấy. Reverend Winston Goodman here, and I'm here to tell you that together we can live in Vegas where it's not the house always wins, it's the home. What do I mean by that? I'm talking about family and decency. I'm talking about hard work paying off. I'm talking about making a folks like you and me making a difference. Your neighborhoods and communities need not walk in the shadows of those casinos. Your tax dollars need not be wasted on more government waste and excess. But when you walk up to that ballot box, think about who you want to be calling the shots in this town. The high road is front the strip for the people who actually call this city home. Both good ones, and together we can build a better place. Bắt máy. Đang hơi tự do. Đùa thôi. Wow. Chỉ xong 1 phút ngu người. Gây ra một thảm họa. Quá buồn cười. Và video đến đây là kết thúc. Nếu thấy hay thì hãy đăng ký và like. Đừng quên chia sẻ nhé. Ok. Về các bạn.